Hello, xin chào tất cả anh em. Hôm nay hàng về thì có một cặp Victor A300 rất là nổi tiếng của màng gỗ, nên là em sẽ giới thiệu đến anh em. Cặp loa này thì chắc là nếu mà anh em theo dõi cái kênh YouTube cũng giống như kênh Facebook của em thì chắc là không có lạ lẫm gì với cái cặp loa A300 Premium này. Thì như anh em có thể thấy thì đây là cặp loa hai đường tiếng khủng nhất của loa màng gỗ với cái kích thước màng loa là 14.5. Thì cũng như mọi lần thì em đã giới thiệu hầu như là hết tất cả các cái tính năng của con này hết rồi. Chủ yếu là quay lên đây để giới thiệu với anh em là hàng nó mới về và để đăng bán. Đấy. Thì anh em có thể thấy thì mấy con này thì nó rất là hiếm và săn tìm với giá không hề rẻ. Nếu mà đến thời điểm bây giờ mà mua được cả trọn bộ A300 thì rất là khó và giá nó rất là cao. Và những cái cặp loa như thế này thì anh em có thể thấy là hàng nó rất là hiếm trên thị trường. Không phải dễ gì mà săn được những cái cặp này. Thì ở đây anh em có thể thấy con này nó là cặp loa đánh beware. Nó hai cổng rõ rệt, đấy là bass và chest. Dưới là subwoofer, trên là tweeter, nghĩa là chest. Đó. Con này thì cái tên mã của nó là SXW300, thuộc cái bộ dàn A300 Premium, cực kỳ nổi tiếng của hãng. Nói chung là chất âm của con này thì nó là dòng loa hai đường tiếng nên là tiếng của nó rất là tốt. Và cũng là cái sau cùng của loa màng gỗ, không có thể nào có những cái loa bass nào lớn hơn được nữa. Nói chung là nghe thì rất là chi tiết và hay. Anh em có thể ghép được với nhiều cái âm ly khác nhau. Con này thì nó đánh bi que nhưng mà anh em muốn chơi thì anh em có thể đấu cầu nó lại thì mình chơi cũng được. Đó. Nói chung là loa về hình thức còn rất là đẹp. Anh em mua có thể trưng bày các thứ đều ok. Ở đây thì anh em có thể thấy nó có hai cái e căng, hai cái căng zin của nó đã đầy đủ hết rồi. Cảm ơn tất cả anh em nhé. Bây giờ mở lớn cho anh em nghe chất âm của nó một chút. Tình này ngân trong đôi mắt đỏ vì mình 16 giờ bỏ trời đất. Cầm tay nhau chưa nói hết một câu, thôi đừng buồn anh nhé, tiếng còi đã ngân dài. Chính nhân ơi xin anh chớ buồn, chính nhân ơi xin anh chớ buồn, người yêu anh còn đó, người yêu anh bé nhỏ hứa thương anh trọn đời. Thức trắng đêm qua hai đứa chung mình chưa vơi hết tâm tư, ta kể nhau nghe những vui buồn âu thơ. Đêm lá thu rơi mười mấy xa rồi anh khoác trinh y, tôi còn ở lại đưa tiễn một người đi. Tôi đứng trông theo đoàn tàu đi xa xa thành phố, tôi thấy ra